Cái sự thực tập của Làng Mai nó là một sự thực tập miên mật. Và cái sự yên ổn trong cái ngồi thiền hay là trong cái thiền hành mình phải có được trong những cái lúc mà mình không có ngồi thiền và không đi thiền hành. Ví dụ khi ngồi ăn cơm thì mình cũng có yên ổn, có hạnh phúc giống hệt như là khi mình ngồi thiền. Hay là khi mình nấu cơm, mình thuộc về cái đội nấu cơm ngày hôm nay, thì làm thế nào để cho những cái giờ làm việc ở trong bếp chuyện xắt gọt, rửa rau, nấu cơm, chiên xào thì mình cũng có được cái sự bình an đó, có được cái sự thảnh thơi đó, nhất là cái sự thảnh thơi. Tại vì ngồi là thảnh thơi, đi là thảnh thơi, thì làm việc nó cũng phải thảnh thơi. Mình có thể cho thêm nửa giờ nữa, hay là 1 giờ nữa cho nó rộng rãi thời gian để có thể làm thảnh thơi. Và trong cái nhà bếp hay là trong cái vườn rau mình thực tập giống hệt như là mình thực tập ở trong thiên đường. Tại vì mình làm mình có thể làm một cách thảnh thơi, an lạc, hạnh phúc. Mình không làm một cách hấp tấp, vụt chạc để cho nó mau xong. Và khi mình luộc rau hay là mình chiên tàu hũ thì làm sao mình cũng có được cái sự an lạc mà mình có trong cái ngồi thiền thì mới thành công được. Có lần thầy nói rằng là mình cần mấy trái cà chua. Mình biết rằng ngoài vườn đó, còn cà chua. Và mình đi ra ngoài vườn để mình hái cà chua. Thì mình đi từ đây ra vườn, mình đi làm sao cho mỗi bước chân nó thảnh thơi, nó an lạc, nó hạnh phúc. Cái mình cần cố nhiên là cà chua. Nhưng mà cái mình cần hơn nữa là cái sự an lạc trong khi mình đi ra vườn hái cà chua. Ở ngoài đời có biết bao nhiêu người đi hái cà chua. Mình tu, mình cũng đi hái cà chua. Nhưng mình hái cà chua nó khác hơn những người khác. Mình đi ra với những bước chân thảnh thơi. Rồi mình nâng những cái trái cà chua trong tay với chánh niệm. Mình thấy được đó là sự mầu nhiệm. Mình chắp tay mình hái. Rồi mình đi về với những bước chân thảnh thơi. Và cái thảnh thơi đó, cái hạnh phúc đó, nó không có khác cái thảnh thơi và cái hạnh phúc trong khi mình ngồi thiền. Không có sự hấp tấp, không có sự vụt chạc. Leo lên cầu thang, đi xuống cầu thang. Khiêng vật dụng lên trên xe hơi, khiêng vật dụng xuống xe hơi. Những cái lúc đó mình có thể làm với tất cả sự thảnh thơi của một người tu. Làm thế nào để đừng có sự hấp tấp, đừng có sự vụt chạc, đừng có ý muốn làm cho xong. Và thảnh thơi trong từng giây phút, làm chủ được mình trong từng giây phút. Cái đó là sự thực tập rất là quan trọng. Nó quan trọng hơn cái chuyện ngồi thiền. Nếu trong trường hợp mình ngồi thiền là để kiếm cái sự an ninh. Tại trong giờ ngồi thiền không ai làm gì được mình, không ai sai khiến được mình, không ai nói bắt mình phải nói chuyện. Khi tôi xếp một cái tờ giấy mình có thể theo dõi hơi thở
trong khi mình rọc giấy. Khi mình lấy cây bút mình dầm vào mực và mình vẽ cái vòng tròn, thì những lúc đó nó cũng có thể là những lúc rất là mầu nhiệm. Vẽ một vòng tròn với hơi thở vào, hơi thở ra, rất là mầu nhiệm. Nó có niệm, có định. Rồi khi mình viết xuống mấy câu là đã về, đã tới, thì mình thấy cũng mầu nhiệm. Mình thấy trong khi viết như vậy là mình cũng có về thiệt, mình cũng tới thiệt. Thì cái an lạc đó nó cũng lớn lắm. Chứ đâu phải mình viết một bức thư pháp là chỉ để có một bức thư pháp đẹp mà thôi đâu. Không. Có một bức thư pháp đẹp, cái đó nó cũng hay. Nhưng mà trong khi mình làm mà mình hấp tấp, mà mình chỉ muốn làm cho đẹp thôi, mà mình không có sự thảnh thơi, không có sự an lạc, mình không về, không tới, thì là mình mất hết 60-70% của cái thì giờ đó rồi. Cũng như mình ra vườn để hái cà chua, mục đích của mình, tối hậu của mình, mục đích quan trọng nhất của mình không phải là có cà chua, mà có hạnh phúc trong khi hái cà chua. Vậy thì xin đại chúng tư duy cho kỹ. Trong đời sống hàng ngày chúng ta có nhiều công việc phải làm. Không phải là chúng ta phải làm xong hết những công việc đó thì chúng ta mới được tu, mới được ngồi thiền, mới được tụng kinh, mới được sám hối. Mà chính trong khi chúng ta làm những cái đó là chúng ta có cơ hội tu. Và chính nó khó là ở những cái chỗ đó. Lúc nào cũng thảnh thơi. Đi thiền hành thảnh thơi đã đành rồi. Nhưng mà mình đi xuống bếp, mình đi ra vườn, và mình đi ở siêu thị cũng thảnh thơi. Mà chúng ta phải nhắc nhau. Cái nguyên tắc là như vậy. Cái nguyên tắc là sự thực tập phải miên mật, ngày nào cũng như ngày đó. Nhưng mà nếu quý vị muốn thì quý vị thỉnh thoảng đặt ra một cái ngày mà quý vị cứ cố làm cho được. Cũng như có những cái truyền thống họ thực tập ngồi thiền suốt đêm, thỉnh thoảng 15 ngày có một ngày ngồi suốt đêm phải uống cà phê để cho khỏi buồn ngủ, gọi là all night sitting. Thì chúng ta cũng vậy. Thỉnh thoảng chúng ta chọn một ngày làm biếng, một ngày nào đó, và chúng ta cương quyết từ buổi sáng cho tới buổi trưa hay cho tới buổi chiều, ta phải làm cho được cái chuyện đó. Trong khi súc miệng, chải răng, phải súc miệng chải răng sao nó có an lạc thảnh thơi giống hệt như khi ngồi thiền mới được. Còn nếu không, ta không có mạng ý. Tại vì rửa rau mà chỉ để cho có rau sạch thì nó hơi uổng. Rửa bát là chỉ để cho có bát sạch mà ăn cơm thì hơi uổng, hơi phí thì giờ. Đi mà chỉ để tới cũng rất là uổng. Thì trong khi rửa bát ta phải có an lạc hạnh phúc trong khi rửa bát. Thì cái đó là cái chiến lợi phẩm lớn của người tu. Chứ không phải là rửa bát để có bát sạch là thành quả của cái công tác của mình. Ở ngoài đời người ta cũng rửa bát nhiều lắm, nhưng mà họ rửa bát là để cho có bát sạch mà ăn cơm thôi. Còn mình người tu á, là trong khi rửa bát phải thảnh thơi, phải an lạc. Và cái này nó quan trọng hơn cái kia. Cho nên rửa bát chỉ có bát sạch, chỉ để là có bát sạch mà thôi thì nó quá uổng. Đó là cái câu nói rất quan trọng của Lăng Mai. Hái cà chua chỉ để có cà chua mà thôi thì rất là uổng. Rửa rau chỉ là để có rau sạch mà ăn thôi thì rất là uổng. Cái mà quan trọng nhất là trong khi rửa rau, trong khi hái cà chua, trong khi rửa bát, mình phải có thảnh thơi, hạnh phúc. Cái tập khí gọi là lật đật, hấp tấp, vụt chạt, nó không có trấn ngừa mình được. Mình vẫn thảnh thơi những lúc đó, thì lúc đó mình mới thành công thôi.
Và lâu lâu mình phải đặt cho mình một ngày, nói trong ngày này tôi phải làm cho được cái chuyện đó, để chứng tỏ rằng mình có thể làm được. Rồi trong những cái ngày khác mình cũng cố gắng mình làm được như vậy. Thì khi mà thấy mình sống an trú trong cái thảnh thơi an lạc đó suốt ngày, thì những người anh, người chị, người em của mình thấy mình là một cái chuông chánh niệm cho họ. Và với cái sự thực tập vững chãi và sâu sắc đó, mình nói người kia sẽ nghe. Nó có sự kính nể, mình nói người kia sẽ nghe. Tại mình nói trên cái cơ bản thực tập của mình. Mình nói những cái mà mình đang làm và mình đã làm được. Nếu không thì chúng ta đánh mất thì giờ của chúng ta. Chúng ta nói xây dựng tình huynh đệ, chúng ta không xây dựng tình huynh đệ. Chúng ta nói chúng ta xây dựng tăng thân, chúng ta không xây dựng tăng thân. Chúng ta nói thảnh thơi từng giây phút mà chúng ta không có thảnh thơi từng giây phút. Ngồi thiền thì nó dễ rồi. Đi ra siêu thị để mua rau cho đại chúng, trả tiền đi về mà nó thảnh thơi, nó an lạc, cái đó mới thiệt là sự thực tập. Và đó, tất cả những cái đó là cơ hội. Chúng ta không có còn nói rằng mình tưởng đi tu là khỏi làm những chuyện đó, khỏi nấu cơm, khỏi đi chợ. Ai về đi tu cũng phải nấu cơm, phải đi chợ như thường. Thì ngày xưa cũng vậy, có một nhà triết học tới hỏi Đức Thế Tôn Ngài dạy cái gì, chủ trương của Ngài là thế nào. Thì sau khi mà đặt câu hỏi rồi, ông biết, ông hở. Ông nói một cách khác là mỗi ngày các vị làm cái gì. Thì Đức Thế Tôn mới nói thì chúng tôi cũng đi, đứng, nằm, ngồi, rửa bát, giặt áo. Thì cái ông đó nói, như vậy thì có gì đặc biệt đâu. Chúng tôi ở ngoài đời chúng tôi cũng đi, đứng, nằm, ngồi, rửa bát, giặt áo, nấu cơm. Đức Thế Tôn nói, vậy mà có khác đó. Mà tại trong khi chúng tôi đi thảnh thơi, có chánh niệm. Chúng tôi đứng thảnh thơi, có chánh niệm. Chúng tôi giặt áo thảnh thơi, có chánh niệm. Chúng tôi rửa bát có thảnh thơi, có chánh niệm. Nó có cái khác ở chỗ đó. Mình tới một trung tâm tu học, mình trở thành người xuất gia, người cân sự, rồi để mình học cái đó. Mình cũng làm như mọi người, nhưng mà mình làm khác. Và mình phải có tiến bộ sau một tuần lễ, chứ đừng nói là sau một tháng hay là sau một năm. Mình phải có tiến bộ. Và cái người chứng thực cho mình là mình có tiến bộ là ai? Không phải là thầy đâu, không phải là các vị giáo tọa đâu, là chính mình. Mình có tiến bộ hay không thì điều đó mình biết. Và khi mình nhìn sư anh mình, sư chị, sư em mình thấy có tiến bộ không, mình cũng có thể thấy được. Và cái tình huynh đệ, cái niềm tin, cái sự kính nể nhau nó tăng lên nhờ cái sự thực tập đó. Chứ không phải là do cái tài năng của người kia. Tài năng ở ngoài đời họ có tài năng nhiều lắm, nhưng mà họ khổ rất nhiều. Chữ tài liền với chữ tai một vần. Vì vậy cho nên vấn đề không phải là vấn đề tài năng, vấn đề hạnh phúc. Và hạnh phúc do sự thực tập, do cái niềm tin ở sự thực tập.